Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh không còn tránh mặt Lâm Canh Tân nữa. Tại bữa tiệc kết thúc phim với Phượng Hoàng, cô được nhìn thấy ôm Lâm Canh Tân, thể hiện một bầu không khí ngọt ngào. Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đã nở rộ kể từ khi ly hôn. Từ hạnh phúc vạn nhà đến với Phượng Hoàng, cô tự tin đảm nhận những vai diễn đầy thử thách, hóa thân thành cả những người phụ nữ mạnh mẽ và những cô gái trẻ, rũ bỏ hình ảnh người vợ và chứng minh rằng các nữ diễn viên cũng có thể có những màn trở lại rực rỡ. Nói về Triệu Lệ Dĩnh, dù bạn là fan hay không, bạn cũng phải thừa nhận rằng những thay đổi trong sự nghiệp của cô ấy những năm gần đây thực sự đáng chú ý. Nhiều người nhận thấy rằng các nữ diễn viên thường phải đối mặt với những vướng mắc tinh tế giữa hôn nhân và sự nghiệp. Những cái tên như Tôn Nghị, Dương Mịch, Triệu Lệ Dĩnh và Thông Lệ Diêm đều quen thuộc với nhiều người. Tất cả họ đều đạt được những bước đột phá đáng kể trong sự nghiệp sau khi ly hôn, và phong thái tổng thể của họ dường như hoàn toàn mới mẻ. Hôm nay, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về Triệu Lệ Dĩnh như một ví dụ, xem xét những thăng trầm trong hôn nhân và sự hồi sinh sự nghiệp hiện tại của cô ấy, và xem điều gì đã xảy ra đằng sau hậu trường. Cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong không quá sóng gió, mà đúng hơn, sự đến rồi đi của họ có phần bất ngờ. Khi cả hai kết hôn, nhiều người lạc quan về mối quan hệ của họ, bởi cả hai đều là diễn viên nổi tiếng và có tầm ảnh hưởng lớn. Tuy nhiên, cuộc hôn nhân không kéo dài, kết thúc bằng một cuộc ly thân trong hòa bình. Đối với người nổi tiếng, kết thúc một cuộc hôn nhân thường đi kèm với nhiều tranh cãi, nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong đã không để việc ly hôn trở thành trở ngại cho sự nghiệp của họ. Thay vào đó, cả hai đều đang làm tốt và danh tiếng của họ không bị ảnh hưởng. Sau khi Triệu Lệ Dĩnh ly hôn, sự chú ý của công chúng ngay lập tức chuyển sang sự nghiệp và đời sống cá nhân của cô. Một số người nói rằng cô ấy đã lấy lại được sự tự do, điều này khá chính xác. Trong thời gian hôn nhân, cô đã giảm số lượng dự án và loại vai diễn, tập trung hơn vào các nhân vật dịu dàng, hướng về gia đình. Nhưng sau khi ly hôn, cô bắt đầu đảm nhận những vai diễn đầy thử thách trở lại. Ví dụ, những vai diễn như thiếu nữ và kiếm sĩ, những nhân vật có sự căng thẳng và khó khăn, đã quay trở lại trong sự nghiệp diễn xuất của cô. Ban đầu, khán giả có phần phản đối, cảm thấy cô ấy không còn nữ tính như trước, nhưng phải nói rằng cô ấy đã làm im lặng những lời chỉ trích bằng diễn xuất của mình. Diễn xuất, thần thái và phong thái của cô ấy đều tự nhiên hơn. Gần đây, bộ phim mới của Triệu Lệ Dĩnh đóng cùng Lâm Canh Tân với Phượng Hoàng đã minh họa hoàn hảo điều này. Trong quá trình quay phim, cô ấy rất thoải mái và ranh giới giữa công việc và cuộc sống trở nên tự nhiên hơn. Trước đây, cô ấy có thể đã cố tình tránh bất kỳ biểu hiện không phù hợp nào, nhưng lần này trên phim trường, cô ấy không chỉ trò chuyện và cười đùa với Lâm Canh Tân mà còn được chụp ảnh với cánh tay khoác eo anh ấy trong một bầu không khí thoải mái và dễ chịu. Vào ngày quay phim kết thúc, cả hai đã chụp ảnh cùng nhau và cư dân mạng cảm thấy sự tương tác của họ rất ngọt ngào, thậm chí mang đậm vai cặp đôi. Trên thực tế, trạng thái thoải mái này không chỉ là sự giải tỏa cho các diễn viên mà còn là một lợi thế cho chính công việc. Sự kết hợp của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân thực sự khiến nhiều người hâm mộ phim truyền hình nhớ đến Cơn Chúa Điệp. Việc bộ phim đó không có phần 2 luôn là điều đáng tiếc, và Huyền thoại Hao Lan có thể nói là giấc mơ thành hiện thực. 5 năm đã trôi qua, Triệu Lệ Dĩnh vẫn có thể đảm nhận các vai diễn cổ trang với tinh thần tuyệt vời, trong khi Lâm Canh Tân vẫn thanh lịch như xưa. Sự tái hợp của họ đương nhiên làm tăng kỳ vọng của khán giả lên mức cao nhất. Những năm gần đây không có bộ phim cổ trang mới nào thực sự nổi bật, vì vậy mọi người đang chờ xem Huyền thoại Hao Lan có thể mang đến bất ngờ hay không. Còn về việc tại sao hôn nhân của nữ diễn viên lại ảnh hưởng đến sự nghiệp của họ, đây thực ra là một chủ đề cũ. Thực tế của ngành giải trí là các nữ nghệ sĩ, một khi đã kết hôn, đặc biệt là sau khi sinh con, thường bị gắn mác, lựa chọn vai diễn bị thu hẹp và nguồn lực có thể được phân bổ thận trọng hơn. Một mặt, khán giả thường có định kiến về các nữ diễn viên đã kết hôn và làm mẹ, khiến họ ít sẵn lòng chấp nhận những vai diễn này trong các vai trẻ trung, tuổi teen hoặc lãng mạn. Mặt khác, các công ty sản xuất trong ngành lo lắng về những thay đổi trong lịch trình, điều kiện và thậm chí cả sức hút của khán giả đối với họ. Kết quả là, nhiều nữ diễn viên bị lệch hướng sau khi kết hôn, buộc phải thay đổi nghề nghiệp hoặc giảm khối lượng công việc. Tình cảnh của Triệu Lệ Dĩnh tương tự như Dương Mịch, Thông Lệ Diêm và Tôn Nghị. Sự nghiệp của Dương Mịch thực sự khởi sắc sau khi ly hôn, cô ấy có được nhiều tự do hơn và có thể mạnh dạn thử sức với nhiều loại vai diễn khác nhau. Thông Lệ Diêm cũng trải qua giai đoạn sa sút sau khi kết hôn, nhưng tình trạng của cô ấy rõ ràng đã được cải thiện sau khi ly hôn, cả về chất lượng và số lượng công việc đều tăng lên. Tôn Nghị cũng tương tự, cô ấy có ít dự án hơn trong thời gian kết hôn, nhưng nhận được rất nhiều lời mời sau khi ly hôn. Hiện tượng này cho thấy hôn nhân thực sự có thể hạn chế sự phát triển sự nghiệp của các nữ diễn viên ở một mức độ nào đó. Sự thay đổi của Triệu Lệ Dĩnh thậm chí còn điển hình hơn, sự tự do lấy lại được của cô ấy được phản ánh không chỉ trong công việc mà còn trong toàn bộ quan điểm tinh thần của cô ấy. Cụ thể, Triệu Lệ Dĩnh đã thay đổi như thế nào sau khi ly hôn? Đầu tiên, đó là sự lựa chọn vai diễn của cô ấy. Trong thời gian kết hôn,
cô thường chọn những kịch bản trưởng thành và kín đáo hơn, chẳng hạn như các bộ phim gia đình như Sao câu chuyện Minh Lan Sao, nơi các nhân vật hiền lành và hướng nội hơn. Sau khi ly hôn, cô đã dám thử thách bản thân với những vai diễn ấn tượng hơn như những cô gái trẻ và những người phụ nữ mạnh mẽ, hào hiệp. Ví dụ, trong Sao hạnh phúc vạn gia Sao, cô đóng vai Hà Hành Phụ, và Thẩm Lệ trong Sao huyền thoại Phượng Hoàng Sao, cô thể hiện những nhân vật này sâu sắc và mãnh liệt hơn, và khán giả dần quen với trạng thái mới của cô. Thứ hai, đó là nhịp điệu làm việc của cô. Trong thời gian kết hôn, lịch trình làm việc của cô khá bận rộn nhưng có giới hạn, cân bằng giữa gia đình và sự nghiệp. Sau khi ly hôn, lịch trình của cô trở nên thoải mái hơn và số lượng dự án tăng lên đáng kể. Hơn nữa, sự tương tác của cô trên phim trường trở nên tự nhiên hơn, cô không còn cố tình tránh né xuất hiện trước công chúng, và sự hợp tác của cô với các diễn viên nam cũng cởi mở và thoải mái hơn. Trạng thái mới này thể hiện sự tái khám phá bản thân của cô và cũng là một cách để đền đáp lại khán giả. Cô ấy không còn là ngôi sao nữ hướng về gia đình nữa mà đã trở lại với hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh táo bạo và ưa mạo hiểm. Một điểm quan trọng khác là trạng thái tinh thần của cô ấy. Kể từ khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh trở nên tự tin và rạng rỡ hơn. Trước đây, cô ấy luôn kín đáo, dè dặt, thậm chí có phần mệt mỏi khi xuất hiện trước công chúng. Giờ đây, nụ cười và năng lượng của cô ấy thể hiện rõ ràng tại các sự kiện và trên phim trường. Ánh mắt cô ấy lấp lánh và khí chất tổng thể của cô ấy đã được cải thiện. Trạng thái này không chỉ có lợi cho sự phát triển cá nhân mà còn giúp công việc của cô ấy thuyết phục hơn. Trong suốt quá trình, Triệu Lệ Dĩnh không để việc ly hôn trở thành một vết nhơ tiêu cực. Cô và Trương Thiếu Phong đã chọn cách chia tay trong hòa bình, tôn trọng lẫn nhau, tránh mọi câu chuyện kịch tính hay những lời công kích lẫn nhau. Đây là một điểm cộng cho danh tiếng của cả hai người. Triệu Lệ Dĩnh không bị ảnh hưởng bởi dư luận tiêu cực sau khi ly hôn, thay vào đó, cô ấy đã đáp trả những nghi ngờ từ bên ngoài bằng công việc và thái độ tích cực của mình. Người hâm mộ không bỏ theo dõi cô ấy vì những thay đổi trong hôn nhân, ngược lại, họ càng ủng hộ sự khởi đầu lại sự nghiệp của cô ấy hơn. Trong quá trình quay phim với Phượng Hoàng, những tương tác giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân cũng cho thấy sự thay đổi của cô. Trước đây, cô luôn giữ khoảng cách với các bạn diễn nam vì sợ bị đóng cặp với họ trong các dự án tình cảm. Lần này, cô không còn tự giới hạn bản thân nữa và cô thoải mái hơn trong cả công việc lẫn cuộc sống. Vào ngày quay phim kết thúc, họ đã chụp ảnh lưu niệm với vòng tay ôm eo nhau, trò chuyện và cười đùa thoải mái trên phim trường. Những khoảnh khắc này khiến khán giả cảm nhận được rằng cô không còn là người kín đáo và bảo thủ như trước nữa, mà tự tin và cởi mở hơn. Một sự thay đổi như vậy khá hiếm, đặc biệt là trong ngành giải trí, nơi mà các nhãn mác rất dễ bị gán ghép. Tất nhiên, sự thay đổi của Triệu Lệ Dĩnh cũng mang đến những thách thức mới. Ban đầu, khán giả hơi lạ lẫm với những vai diễn nữ tính của cô, tự hỏi liệu ở độ tuổi này cô có thể thể hiện được vẻ nữ tính hay không. Nhưng hóa ra, cô đã để diễn xuất của mình nói lên tất cả và mọi người dần chấp nhận phong cách mới của cô. Trong Sao huyền thoại Phượng Hoàng Sao, hình tượng hiệp sĩ của cô vẫn vô cùng anh hùng và sự kết hợp với Lâm Canh Tân mang lại cảm giác mới mẻ. 5 năm sau, sự hợp tác của họ thậm chí còn ăn ý hơn, đương nhiên làm tăng kỳ vọng vào dự án. Vậy hậu quả cuối cùng của sự thay đổi này là gì? Thứ nhất, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đã đạt đến tầm cao mới. Sau khi ly hôn, cô không chỉ tiếp tục hoạt động nghệ thuật mà còn đảm nhận nhiều vai diễn đa dạng hơn, và khán giả dần chấp nhận trạng thái mới của cô. Cô nhận được nhiều lời khen ngợi hơn trong ngành, và nguồn lực của cô trở nên quý giá hơn. Cô không còn là một nữ diễn viên bị ràng buộc bởi hôn nhân mà đã chứng minh bản thân bằng tài năng của mình. Thứ hai, trạng thái tinh thần của cô cũng trở thành chủ đề được người hâm mộ và khán giả quan tâm. Sau khi ly hôn, cô tự tin và thẳng thắn hơn và có khả năng tạo được sự đồng cảm với người hâm mộ hơn, truyền cảm hứng cho nhiều nữ diễn viên khác không nên bị ràng buộc bởi hôn nhân. Đối với toàn ngành, tấm gương của Triệu Lệ Dĩnh thực sự tích cực. Cô chứng minh rằng các nữ diễn viên có thể tìm được sự cân bằng giữa hôn nhân và sự nghiệp mà không bị ràng buộc bởi những quan niệm truyền thống. Khán giả đang dần chấp nhận thực tế các nữ diễn viên có sự nghiệp thăng tiến sau ly hôn, không còn giới hạn lựa chọn vai diễn của họ dựa trên tuổi tác hay tình trạng hôn nhân. Ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình cũng đang dần thay đổi, trở nên khoan dung và đa dạng hơn trong việc khắc họa vai diễn của các nữ diễn viên. Tất nhiên, sự chuyển mình của Triệu Lệ Dĩnh cũng nhắc nhở nhiều nữ diễn viên muốn cân bằng giữa gia đình và sự nghiệp. Hôn nhân không phải là dấu chấm hết, và sự nghiệp không phải là tất cả. Điều quan trọng là tìm được nhịp điệu phù hợp với bản thân và không bị ảnh hưởng bởi ý kiến bên ngoài. Cô ấy dùng kinh nghiệm của chính mình để nói với mọi người rằng ly hôn không phải là thất bại, mà là sự khởi đầu của một hành trình mới. Chỉ cần bạn giữ được vóc dáng tốt và tác phẩm của bạn thuyết phục, khán giả sẽ tự nhiên ủng hộ bạn. Tóm lại, những thay đổi trong sự nghiệp và cuộc sống cá nhân của Triệu Lệ Dĩnh sau ly hôn là một trường hợp điển hình về sự trưởng thành và đột phá của các nữ diễn viên trong ngành giải trí. Cô ấy đã chứng minh bản thân bằng hành động và trở thành tấm gương cho nhiều nữ diễn viên khác.
Liệu cô ấy có thể duy trì đà này trong tương lai hay không phụ thuộc vào những lựa chọn tiếp theo của cô ấy. Dù sao đi nữa, bộ phim cùng Phượng Hoàng đã tạo ra sự mong đợi đáng kể dành cho cô ấy. Hy vọng cô ấy sẽ tiếp tục vượt qua giới hạn của bản thân và mang đến nhiều tác phẩm xuất sắc hơn nữa cho khán giả.